Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 26 tháng 7 năm 2002. Chúng ta đang ở tại chùa Pháp Vân, Sông Thượng trong khóa tu mùa hè. Ở Châu có nhiều nước, trong đó dân chúng phần lớn là theo truyền thống của Đạo Bụt. Và riêng Việt Nam thì Đạo Bụt đã có mặt vào khoảng 2.000 năm. Đạo Bụt đã đóng góp thật nhiều cho cái nền văn hóa dân tộc. Và trong lịch sử Việt Nam, ông vua Lý Xuất Gia để làm thầy tu, và đã có những nàng công chúa và hoàng hậu đã xuất gia đi tu. Không phải là tại vì họ chán đời, nhưng mà họ có cái trí nguyện, họ thấy họ có hạnh phúc trong cái đời sống của người tu, và giúp đỡ được nhiều người hơn là khi làm nhà chính trị. Vua Trần Thái Tông, tức là vua đầu của nhà Trần, hồi trẻ cũng 20 tuổi, nhưng mà ông chú là ông Trần Thủ Độ không có cho. Đã lên núi rồi, đã xin với thầy lại đi xuất gia rồi, mà thầy đã sắp cho rồi, thì ông chú đi lên và ông chú nói không có được. Mình làm vua mà mình đi tu là mình không có trách nhiệm. Và vị thiền sư cũng với Yên Tử cũng khuyên vua, hồi đó vua mới có 21 tuổi. Vị thiền sư cũng khuyên vua trở về, tại vì ở một nước mà có ông vua thì là nguy hiểm lắm. Nhưng mà thiền sư có nói rằng mình làm vua mình tu không được, và vì vậy cho nên vua Trần Thái Tông phải trở về kinh đô để làm vua. Nhưng mà từ đó trở về sau, ngày nào cũng để thì giờ ra để tu học. Và vua Trần Thái Tông đã để lại những tác phẩm về thiền, của tu thiền. Và đó là thế kỷ thứ 13. Vua đã tu thiền và vua đã thành công lắm. Và mỗi ngày vua thực tập 6 thời 6 lần, không có nhiều mà đã thức thôi, nhưng mà vua thực tập mỗi ngày 6 lần, dậy lúc 5 giờ sáng để thực tập lần thứ nhất. Và vua làm vua rất là giỏi, làm chính trị rất là giỏi, và tiếp tục học hỏi về đạo Bụt và đạo Nho. Người kế tiếp vua Trần Thái Tông là vua Trần Thánh Tông, Phật học cũng rất là giỏi. Và cháu nội của vua Trần Thái Tông là vua Trần Nhân Tông. Vua Trần Nhân Tông làm vua được thời gian thì nhường ngôi cho con, tại con đã lớn rồi, nên giờ con làm vua giùm cho mình, nên mình đi tu. Và vua đã lên trên núi Yên Tử để tu, thành một vị thiền sư rất lớn, đã thiết lập ra một cái thiền phái gọi là thiền phái Tức Luân Trừng Kẻ. Đó là tổ của phái thiền phái Tức Luân, Zen Master of Bamboo Forest. Và vua cũng có lại những cái tác phẩm của vua cho mình. Người ta gọi vua là Trúc Lâm Đại Sĩ, và vua cũng có đạo hiệu là Hương Vân Đại Đầu Đà. Và vua đã đi chơi qua nước Yên Thành,
trong một cái sứ mạng nối kết với nước đó để mà tạo dựng hòa bình giữa hai nước. Và vua đã hứa với vua Tràm, tức là Kim Mông, phải gả đi con gái của mình cho vua cha, là người con gái là con chúa Huyền Trân. Và vua đã đi sang nước Tràm bằng cách đi bộ thôi. Tại vì lúc đó vua đã trở thành ra thiền sư rồi, cho nên vua không đi ngựa mà cũng không có đi thuyền mà cũng không có đi xe. Vua bất chấp buộc ngày xưa chỉ đi bộ thôi. Và vua đã thuyết pháp trong cung vua cha, đã hứa hẹn sẽ gả công chúa Huyền Trân cho vua cha để hai nước đừng có đánh nhau nữa. Rất là hay. Chúng ta trong đời lý và đời trần có nhiều vị thiền sư rất là nổi tiếng xuất hiện. Có những thiền phái rất là lớn như là thiền phái Tỳ Ni Đa Lưu Chi, thiền phái Vô Ngôn Thông, thiền phái Thảo Đường, rồi đến thiền phái Phúc Lâm. Trước đó từ thế kỷ thứ 3 thì chúng ta đã có thiền phái Tăng Hội. Thiền phái Tăng Hội bắt đầu từ thế kỷ thứ 2, thứ 3, và mãi cho đến đời Trần thì thiền phái đó mới sắp nhập vào những cái thiền phái khác để làm thành một dòng sông rất là lớn. Có nhiều vị thiền sư đã làm cố vấn rất là giỏi cho các ông vua trong những cái lúc vua gặp khó khăn. Có những vị thiền sư như là thiền sư Hoằng Hạnh đã giúp cho vua rất nhiều ý kiến để vua có thể đưa cái nước thoát ra khỏi những cái cơn hiếm nguy. Nên là đạo Phật, đạo Bụt đã giúp ở đất nước mình rất là nhiều, đứng về phương diện văn hóa, đứng về phương diện chính trị, và nhất là về phương diện đạo đức. Nói vậy không có nghĩa là đạo Phật ở Việt Nam là toàn hảo, tại vì cũng có những cái tệ, những cái tiêu cực ở trong đạo Phật Việt Nam. Một trong những cái tật xấu của người Phật tử Việt Nam ấy, làm nói quá nhiều, nói về giáo lý nữa, nói thao bất tuyệt. Có như ở Trung Quốc cũng có cái tật đó, Đại Hàn cũng có tật đó, nói rất là cao siêu nhưng mà không làm tới đâu hết. Có nhiều người tu hành rất là đàng hoàng, nhưng mà có rất nhiều người chuyên nói giáo lý rất là giỏi mà không có thực tập, rất là thích đàm luận về giáo lý, nhưng mà đàm luận để đó thôi chứ không đang áp dụng được vào đời sống hàng ngày. Các vị chỉ tu bằng cái óc của mình thôi, đặt ra không biết bao nhiêu câu hỏi thầy này, xong rồi hỏi sư cô kia, rồi hỏi thầy này nọ, hỏi sư cô nọ, cứ hỏi suốt ngày mà không có thấy thực tập không thực tập những người, không thực tập nhìn mình có mắt thương, không thực tập thiền hành. Ăn cơm bữa sáng im lặng cũng không ăn được thì thử hỏi vậy, nó có lợi gì đâu. Mà nói thì nói toàn những chuyện trên trời dưới đất, chân như bản thể rồi luân hồi rồi đủ thứ hết. Và đó là một trong những tật xấu của người Phật tử Việt Nam. Thì chúng ta phải dùng thắng đâu. Tại vì cái mục đích của đạo Bụt không phải là để nói, mà là để chuyển hóa những cái thói quen, những tật xấu của mình. Và cái chuyện học hỏi lý thuyết và nói nhiều về lý thuyết nó trở thành một thói quen, mình phải nhận diện ra cái đó để mình chấm dứt. Ngày xưa khi mà thầy Pháp Ấn mới tu, thầy hỏi nhiều câu, một ngày thầy hỏi được vài chục câu.
mà thầy đã có bằng tiến sĩ rồi, thầy đã đọc không biết bao nhiêu là sách Phật rồi, bằng tiếng Việt, bằng tiếng Anh đầy đủ hết. Vậy mà tới lần mai ngày nào cũng hỏi thầy rất nhiều câu, thầy mỉm cười không nói gì, nói con thở đi, con đi xem hàng đi. Mà thầy Pháp Ấn hay lắm, thầy hiểu được cái đó. Thành ra 1 tháng sau thầy cũng có hỏi he got the message. Thầy cũng có hỏi nữa. Và thầy bắt đầu đem hết cái thân tâm vào sự thực tập. Cho nên bây giờ thầy mới thành giáo thọ giỏi, mới làm sư anh có nhiều sư em được. Mà nếu mà thầy cứ tiếp tục hỏi như vậy thì bây giờ chắc chưa đi đến đâu đâu. Bây giờ cho nên mình phải học cái bài học đó. Và đừng có tưởng cái chuyện làm thuyết của giáo lý là quan trọng nhất. Nó có thể làm hết bây giờ cho mình. Mình phải tập đi thiền hành, mình phải tập ăn cơm trong chánh niệm, uống trà trong chánh niệm, mình phải tập theo dõi hơi thở, mình phải tập nhận diện những cái tâm hành tiêu cực, những cái giận, những cái buồn của mình để mà chuyển hóa. Thì lúc đó tự nhiên trong người mình có sự thay đổi. Trong người có sự thay đổi thì mình nhẹ nhàng ra, mình từ bi hơn, mình phải mở hơn. Lúc đó mình bắt đầu mình giúp được những người xung quanh. Trong đó có người bạn hôn phối của mình, trong đó có các con của mình, các bạn của mình, rất là quan trọng. Khi mình nhìn vào một người Phật tử thì mình biết rằng cái sự thực tập của người này đi tới đâu. Chỉ cần quan sát người đó chừng nửa giờ là mình biết là người đó thực tập tới đâu rồi. Các người đó đi, đứng, nằm, ngồi, ăn cơm, uống nước, tiếp xử, làm việc là mình biết rằng người đó có niệm và có định hay không. Nếu có niệm và không có định thì có học một lòng tam tạng kinh điển nó cũng vô ích. Cho nên chúng ta phải nhớ tới cái chuyện đó. Ở bên Mỹ cũng như bên Anh Quốc nó có những đại học mà trong đó người ta dạy Phật học rất là giỏi, Buddhist Studies, và mình có thể ghi tên để có những cái bằng tiến sĩ gọi là PhD in Buddhist Studies, học rất là khoa học. Nhưng mà những người mà có bằng cấp tiến sĩ Phật học từ các trường đại học đó có thể họ không biết cách tu, họ rất là giỏi về lịch sử và giáo lý đạo Phật, nhưng mà tại trường đại học các giáo sư đó có dạy tu đâu, có dạy thở, đi thiền hay là ngồi thiền ăn tĩnh lặng đâu. Là đó là Buddhist study, không phải Buddhist practice. Cho nên có cái bằng đó thì cũng không có làm ăn gì được, chỉ có đi dạy là được thôi. Mà các thầy các sư cô ở đây không có muốn có cái bằng đó, tại cái bằng đó là chỉ đi dạy lý thuyết thôi. Các thầy các sư cô đây muốn dạy người ta tu hành để mình chuyển hóa những khổ đau mà đưa tới an lạc cho mình, cho gia đình mình. Cho nên ở đây người ta không học, chúng ta không có học theo cái kiểu ở trường đại học. 1 giờ trong lớp học thì phải đi kèm theo 5 giờ thực tập ở ngoài. Bây giờ ngồi thiền, bây giờ pháp đàn, bây giờ cấm im lặng, bây giờ chấp pháp trong chánh niệm, dù cho lái xe, cái rau cũng phải thực tập chánh niệm hết. Giờ nào cũng là giờ học, rồi chứ học trong đạo Bụt có nghĩa là thực tập. Chứ học trong đạo Bụt đó có nghĩa là siksha, có nghĩa là thức xoa, nó có nghĩa là thực tập. Không phải là chữ học. Chữ học ở ngoài đời có nghĩa là nghiên cứu về phương diện lý thuyết. Ở ngoài đời cũng có nhiều trường người ta phải thực tập, ví dụ như trường y khoa. Thì ngoài những cái giờ học ở trong lớp thì người ta phải nhà thương để người ta thực tập phải vậy. Hay là trường mỹ thuật cũng phải thực tập mình vẽ hay là nặng, đâu có thể học lý thuyết không mà được. Học kỹ sư cũng vậy, phải thực tập
kỹ sư cầu quấn, kỹ sư cánh lông cũng phải đi thực tập. Huống hồ là Phật học là phải thực tập nhiều hơn nhiều lắm. Ví dụ mình học được 1 giờ đồng hồ về cái phương pháp thở ra và thở vào để mà an tịnh cái thực hành và cái tâm hành, thì phải thực tập cả ngàn giờ thì mới thành công được. Mình nói về 6 cái hơi thở đó thì mình cũng dễ, học được chừng vài năm ngày thì mình có thể nói được. Nhưng mà nắm vững được cái phương pháp thực tập để mà làm an tịnh thân tâm đó, thì phải nhiều ngày nhiều tháng ở cái cả năm. Nên cái chữ Phật học đó, nó có nghĩa là Buddhist studies, Buddhist practice, theo đúng cái nghĩa của nó. Do đó cho nên ở Làng Mai chúng ta không có coi trọng cái chuyện học lý thuyết suông. Ở Làng Mai chúng ta coi trọng cái sự thực tập. Và khi mà chúng ta tới Làng Mai thì chúng ta phải hạ thú công phu vào trong thực tập. Chúng ta mỗi tuần được nghe mấy giờ thuyết pháp, chúng ta đem hết trái tim của chúng ta để nghe, để hiểu, và chúng ta đem hết cái thân tâm chúng ta để mà áp dụng những điều đã nghe và đã hiểu. Và như vậy trong 1 tuần lễ, trong 2 tuần lễ, khi mà rời khỏi làng, ta trở thành một người mới. Có một cặp vợ chồng từ bên California qua đấy, người vợ là người Việt, người chồng là một người Hồng Kông, và người chồng lần đầu tiên được về làm Mai và được tiếp xúc với pháp môn làm Mai. Chỉ có 1 tuần thôi, mà sau cái tuần lễ đó thì khi anh trở về Mỹ, anh chuyển đổi rất là nhiều. Cái ngày đó anh đã thọ 5 giờ và anh là tốt người Thiên Chúa giáo. Thì mấy ngày thôi mà người ta tiếp nhận rất là nhiều, ta chuyển đổi rất nhiều, ta thấy được mình á, là con cháu theo đạo Phật lâu đời, không có làm được cái này không? Và mình ở 3 tuần ở làng về cũng y chang như cũ thì rất là uổng. Vì vậy cho nên trong những cái tuần tại làng chúng ta phải tập bớt nói lại. Chúng ta không cần phải lão thông kinh điển 100%, không lão thông kinh điển, không xúc tam tạng kinh điển, thì cũng có thể làm được đó, nhưng mà nó không có lợi ích nhiều. Lợi ích nhiều tức là mình phải nhận diện mình có những cái yếu kém, mình có những khổ đau, mình có những thói quen tật xấu, và mình phải áp dụng hơi thở bước chân để nhận diện những cái đó, để quyết tâm chuyển đổi, để mở cái tâm của mình ra, để có thể thương, để có thể hiểu, để có thể nhẹ nhàng ra và thay đổi cái thân tâm của mình để chấp nhận và kính yêu những người khác ở trong gia đình mình. Điều này rất là quan trọng. Nếu mình có hỏi những câu hỏi là những câu hỏi làm thế nào để làm được những chuyện đó. Những câu hỏi hay nhất là những câu hỏi nó có tính thực tập. Mình chưa biết cách thì mình hỏi để làm thế nào. Ví dụ như có một cơn giận dữ thì mình phải làm thế nào để cho cơn giận mình kéo mình đi, để cho mình cứ nói và làm những cái nó đổ vỡ. Những câu hỏi đó rất là hay, mà khi mà được câu trả lời rồi thì đem vào thực tập liền lập tức. Và mình là một người thực tập giỏi, và mình thấy có một người bạn tu còn vướng mắc vào cái chuyện lý thuyết mà không chịu thực tập, thì mình có một phần phải giúp người bạn tu đó. Anh ơi, anh tập đi, vui lắm. 15 phút đi thiền hành, 15 phút ngồi thiền để thở, nắm cái thân tâm hay lắm.
anh tôi không làm, nhưng mà người nó không làm sao cho người ta nếm được cái pháp làm, tức là cái hạnh phúc của sự thực tập giáo pháp là pháp làm rồi người đó thì lúc đó mới được. Mà mình phải tu tập mình tăng thân, vì khi mà mình biết áp dụng những cái điều thầy dạy vào trong cái đời sống này rồi thì mình đi đến rất có trách nhiệm, mình theo dõi hơi thở và mình trở thành ra một cái điều kiện rất tốt cho người xung quanh. Người ta thấy mình như vậy thì người ta vững chãi trở lại, và mình giúp cho được rất nhiều, rất nhiều người, nhất là cho những người trẻ. Nếu mình muốn giúp cho người trẻ thì mình phải làm cái gương mẫu cho người trẻ. Cha mẹ cũng vậy, nếu cha mẹ muốn giúp cho con cái thì mình phải làm gương mẫu cho con cái. Mình muốn con cháu của mình nói cái lời dịu dàng ái ngữ thì mình cũng nói lời dịu dàng ái ngữ. Mình muốn con cái mình khoan thai nhẹ nhàng thì chính mình phải khoan thai và nhẹ nhàng. Tức là mình dạy bằng cái thân, gọi là thân giáo, rất là quan trọng. Có một cái thói hư tật xấu thứ hai nữa, mà không phải là chỉ có người Phật tử không, mà không phải là chỉ có người Việt mới có tật xấu đó, người Nhật cũng có tật xấu đó, người Trung Quốc cũng có tật xấu đó, và người Triều Tiên cũng có tật xấu đó. Tức là coi nhẹ người đàn bà, tức là theo cái phương pháp là chồng chúa vợ tôi, chồng là vua còn vợ là như là người tay sai của mình, người để mình sai. Cái đó là một cái trong truyền thống mà mình cần phải chuyển đổi. Người đàn bà ông rất giỏi, rất là tháo vát, rất là cần mẫn, và làm việc không khác gì, không có thú gì về đàn ông. Nếu về phương diện thanh nông, gặt lúa, cày lúa, tắt nước, người đàn bà làm việc không có thua người đàn ông, làm rất là siêng, còn nấu cơm, còn dọn nhà, còn nuôi con, đẻ con, làm rất là giỏi. Nhưng người đàn ông cứ nghĩ rằng đó là bổn phận của bà làm thôi. Mình không thấy rằng đây là một cái công trình phối hợp. Người đàn ông và người đàn bà khi mà tới với nhau để kết hợp thành một cái cặp vợ chồng, tức là mình chấp nhận người kia là một phần của mình và mình là một phần của người kia, hai là trở thành một. Người kia đóng góp cái tối đa của người đó vào cái hạnh phúc chung, và mình cũng đóng góp cái tối đa của mình vào hạnh phúc chung. Chứ mình đừng có nghĩ là người kia là để mà phụng sự cho mình. Nói về nghĩ như vậy là không có đúng. Mình phải thấy được những cái ước vọng, những cái khó khăn của người kia, và mình phải làm thế nào để giúp cho người kia đỡ nặng nhọc, có được cái thì giờ mà vui sống. Nếu mà mình chỉ lo tới cái niềm vui của mình, cái sự thảnh thơi của mình, lo cái sự thỏa mãn, cái ước muốn của riêng mình,
thì tức là mình không có làm được cái điều mà mình muốn lúc ban đầu. Nhiều khi mình tưởng là đi ra ngoài làm việc để đem tiền về là chuyện quan trọng nhất, và những chuyện khác là cũng quan trọng, ví dụ như để con, nuôi con, chăm sóc nhà cửa, giữ cho trong ấm ngoài êm là không quan trọng, nhưng kỳ thực công việc đó là quan trọng vô cùng. Đàn bà tuy là nhiều khi phải đi làm việc ở ngoài, ở nhà để chăm sóc nhà cửa, chăm sóc con cái, có thể làm việc suốt ngày, có thể bây giờ làm việc nhiều hơn đàn ông nữa, nhiều hơn 8 giờ. Đàn bà ở nhà không có đồng hồ nói là tôi làm được 8 giờ rồi, tôi bây giờ tôi nghỉ. Có những người làm việc quá nhiều, tại vì thương chồng thương con làm việc quá nhiều, sẽ overwork, không được mệt. Làm cho cái nhà nó sạch sẽ, nó tươi mát để khi mà người chồng về cảm thấy thoải mái. Chuẩn bị một bữa cơm chiều cho nó ngon lành, tươm tất, lo đâu vào đó. Chắc chắn là không có kể tới cái giờ thế này. Để có được một phút rảnh là nhìn có cái gì chưa được lý tưởng lắm thì làm thôi. Cái đó gọi là full time. Full time không phải là 8 giờ đâu nha. Full time là 24 giờ. Có những người đàn bà lo cho cả đời chồng, không những lo cho chồng mà còn lo cho cả gia đình bên chồng. Tại vì đàn bà biết rằng nếu mà bên gia đình bên chồng và nó có những khó khăn, nó có những cái trắc trở thì chồng không được hạnh phúc. Vì vậy cho nên muốn cho chồng hạnh phúc thì cái cánh tay của người vợ đôi khi đi rất là xa, giúp luôn cả bên gia đình chồng nữa, rất là hay. Thành là cái vai của người đàn bà nó gánh vác hai cái giang sơn. Giang sơn tức là giang sơn là sông núi, tức là tình dục, gánh vác bên phía mình, gánh vác bên phía của chồng nữa, rất là trọng lòng. Mình phải thấy được đó, rồi khi mình về đi làm việc về thì mình cũng mệt thiệt đó. Thì người đàn bà có thể đưa tới cho mình một thau nước để mình rửa mặt. Bây giờ thì có nước trong robinet rồi, tôi khỏi nước. Còn kết và đem tới cho mình một ly nước cam hay nước chanh. Mình nó mệt quá mình ngồi xuống, làm việc em mở tivi giùm nó anh coi. Rồi khi mà trong bữa cơm mà nếu mà có một món nào mà không có vừa miệng, mình nhăn mặt mình chê. Còn nếu mà cơm ngon mà canh ngon thì cắm đầu cắm cổ ăn, không có khen được một tiếng. Làm xong rồi để như vậy thôi, không có giúp để dọn dẹp, không có bao giờ động cái chén bát, không có rửa giùm cái chén, không có lau giùm cái bàn, rất là tệ. Làm như là cái luật là vậy, làm như là người kia là người đệ tớ của mình. Đó là cái thái độ là chồng của chú vợ tôi, đó là một cái tàn tích của truyền thống
nó có liên hệ tới Nho giáo, Thống giáo. Trong đạo Phật á thì không có như vậy đâu. Trong đạo Phật á thì người nam được xuất gia làm tỳ kheo, thì người nữ cũng được xuất gia làm tỳ kheo ni. Ở trong đạo Phật rất là bình đẳng. Và Đức Thế Tôn có nói rằng người đàn bà cũng có thể thành Phật được, có thể chứng quả A-la-hán, rất là rõ. Vì vậy cho nên trong đạo Phật có cái tinh thần bình đẳng. Thì Đức Thế Tôn đã làm cách mạng, Ngài đã cho người phụ nữ đi vào trong giáo đoàn của thánh chúng. Và có những người, có những vị tỳ kheo ni chứng quả A-la-hán được rất được trọng vọng, họ đứng lên để thuyết pháp rất là hay, như là sư cô Dhammadina, như là sư cô Khema, toàn là những người giỏi. Và giáo đoàn Tỳ Kheo Ni trong thời đạo Bụt cũng được cúng dường những cái tu viện rất là có giá trị. Vua chúa cũng có cúng dường cho các vị ni sư những cái tu viện rất có giá trị. Vậy mà không biết làm ăn như thế nào mà bây giờ bên Thái Lan không còn có giáo đoàn Tỳ Kheo Ni nữa, ở bên Thái Lan cũng có giáo đoàn Tỳ Kheo Ni nữa. Ở nhiều nước Phật giáo làm ăn thế nào mà không còn giáo đoàn Tỳ Kheo Ni nữa. Mà bây giờ mình đề nghị nên thiết lập lại giáo đoàn Tỳ Kheo Ni thì có nhiều giáo đoàn phản đối. Ở trong chúng tôi của làng Mai có sư cô Linh Nghiêm là người Thái Lan. Sư cô Linh Nghiêm thuộc Phật giáo ở Thái Lan, thuộc về Phật giáo Minh Tông, và theo nguyên tắc thì không còn giáo đoàn Tỳ Kheo Ni nữa. Nhưng mà sư cô Linh Nghiêm đã được thọ Tỳ Kheo Ni, và sư cô Linh Nghiêm đã được thầy giáo trách nhiệm, và sau này phải tái lập cái giáo hội Tỳ Kheo Ni ở bên Thái Lan, mới về lại vốn cho Bụt, tại vì Bụt bị lỗ vốn. Lỗ vốn là vì sao? Vì cái ý hướng trọng nam khinh nữ mà ra hết. Cái đó nó không phải trong đạo Phật mà nó ở trong cái xã hội. Rồi từ từ đạo Phật không có đủ mạnh, cho nên cái ý hướng trọng nam khinh nữ nó đi luôn vào trong đạo Phật, và nó ảnh hưởng những người trong đạo Bụt. Mình làm ăn không có đàng hoàng. Thành ra thầy rất muốn là cái giới nam nhi phải tỉnh ngộ. Và thấy rằng người phụ nữ là người bạn đồng hành của mình, phải thấy được cái công phu, cái tấm lòng của người đó, và mình phải chia sẻ những cái ưu tư, những cái khó khăn, những cái ước vọng của người đó. Và sự thương yêu nó biểu hiện ra trong cái lời nói, những cái cử chỉ hàng ngày. Có nghĩa là khi mà cần tới bàn tay người đàn ông để làm công việc nặng thì mình sẵn sàng để làm. Nhưng những công việc nhỏ như là dọn cái bàn, những một vài cái chén, công việc đó mình cũng có thể làm được. Nhưng mình thấy rằng người kia có quá nhiều công việc, rửa một vài cái chén, dọn dẹp một ít ở trong bếp để giúp cho người kia, để người kia có thể đi nghỉ sớm hơn một chút, chờ đó mình có thể làm
mà cái thời gian đó có thể là rất vui, hai vợ chồng cùng làm với nhau rất là vui. Đó không phải là thời gian lao tác mệt nhọc, sống với nhau như vậy có ý thức rằng đang có nhau, thì cái giờ phút mà dọn dẹp chung á, lau quét chung, sắp đặt chung trở thành một giờ phút hạnh phúc của hai người. Chứ đừng có nói rằng đó là công việc của đàn bà, tại sao mình phải làm những công việc như vậy. Vì vậy cho nên mình phải cách mạng cái thái độ, cái thời của nó. Có thể là mình không muốn như vậy, nhưng mà tại vì những người đi trước mình họ làm như vậy, thì xưa bày này làm mình mất trước, mà mình có ý thức được rằng cái đó là cái xấu. Người đàn bà đôi khi cũng thấy tội nghiệp, nó anh thôi để anh đừng làm chuyện nó là chuyện các em. Thì người mà từ tình thương mình mà nói ra như vậy, nhưng mà mình cũng phải biết chứ. Mình cũng có thể nói ok, vậy thì em làm đi. Nó không có đẹp. Nó đây là một quá trình thực tập. Mình thực tập để cho con trai mình khi nó lớn lên nó học được từ của mình, và nó biết cách bảo tồn cái hạnh phúc. Thì vì hai vợ chồng cũng làm với nhau hết, chuẩn bị có một đứa con, chăm sóc cho con trong khi nó đang còn thai nhi, và khi nó sinh ra rồi phải học hỏi cái phương pháp ra làm sao để giúp con lớn lên trong tinh thần của từ bi, mất bạo động. Cho nên con tôi là hai người bạn đồng hành, không phải là trên con đường sống còn, trên con đường kinh tế, mà là bạn đồng hành trên con đường tâm linh. Hai người phải biết tu tập chung, phải nhìn về một cái hướng của cái đẹp, cái lành và cái tốt thì mới có hạnh phúc. Cái sự nghiệp của người tu là sự nghiệp của tự giác. Tự giác này không có nghĩa là kiến thức đầu óc, tự giác này cũng có nghĩa là từ bi nữa. Tại vì cái tự giác đích thực nó luôn luôn đi theo với tình thương. Mình hiểu, mình có thể thương, và khi mình đã thương thì tức là mình đã hiểu rồi. Rồi mình làm bạn đường cho các con của mình. Mình phải làm bạn đường của con mình, hướng dẫn con mình. Rồi con mình chính là mình đang đầu tư 100% cuộc đời mình vào con mình. Sự thật là như thế này. Thì đến mấy năm rồi ấy, tôi có qua tôi đường Lộc Huyện, cái bằng Cali, và trong cái dịp đó tôi có được thấy những cái cây gọi là cây century plant nở hoa. Không biết tiếng Việt thì là gọi là cây gì, nhưng mà cây đó nó cao vào khoảng người ta vậy đó, và những cái lá giống như những thanh gươm, rất là hùng tráng, rất là đẹp. Nó cao như vậy, có những còn như vậy, còn cái cao nó rất là hùng tráng. Nó mọc ở cái vùng
sa mạc và nửa sa mạc. Trong tu viện Lộc Uyển nó có vào khoảng gần 100 cây như vậy. Nó không phải là mình trồng, từ nó mọc rất là đẹp. Và năm ngoái thầy đã chứng kiến những cây đó nở hoa. Nó nở hoa. Người ta nói rằng ở trong sách người ta nói rằng 60 năm nó mới nở hoa một lần. Ví dụ như nó như thế này nhé. Thì khi mà nó nở hoa thì cái bọc hoa nó có thể lên rất là cao, cao như vậy đó, có thể ngắm xuống rất là cao, và nó tỏa ra những cái cây như vậy đó, nó làm rất là nhiều hoa và nhiều trái, hoa rụng đầy đấy. Và từ cái xóm trong sáng của các sư cô mà đi lên đồi để tới xóm Vững Chãi của các thầy ấy, nó có 2 cây như vậy, nó đứng sau cái nhà và nó nở hoa rất là đẹp, và nó lên rất mau, mỗi ngày nó lên cao từng ngày, và hoa rụng đã tơi và trở thành những cái trái rất là nhỏ. Tất cả lá, thân cây, lá cây, rễ cây đều dùng hết tất cả năng lượng để đưa cái hoa nó lên và để nuôi những cái trái bằng rất là lớn cho nó chín. Và mình thấy rất là cảm động. Mấy tháng sau thì những lá bên ngoài nó héo úa, chỉ còn những cái lá ở trong là còn xanh, nhưng mà nó từ từ nó héo úa hết tất cả, bởi tất cả những cái năng lượng của nó, chất lượng nhiều nó được dồn vào ở đây hết và nó đưa lên trên này. Sau đó mấy tháng thì cây này sẽ hoàn toàn chết. Và sau này những cái hạt này nó rụng xuống, nó sẽ trở thành cây mới. Nó giống như người làm cha làm mẹ. Người làm cha làm mẹ ngày nào, đêm nào, giờ nào cũng đầu tư hết tất cả cái năng lượng mình vào cho con. Đó là tương lai của mình. Mà con mình là ai? Con mình là tương lai của mình. Tại vì không có tiếc một cái gì. Mình nhìn cái cây Century Plant mình rất là cảm động, trong khi thấy nó dùng tất cả 100% năng lượng của nó để làm hoa và để làm hạt. Bây giờ thì chắc chắn những cái đó đã chết rồi, và những cái hột đã rơi xuống rồi, và hạt nó bắt đầu mọc. Sự kiện rất rõ là con mình chính là tương lai của mình. Cũng như thầy thấy các vị đệ tử của thầy là tương lai của thầy, cho nên thầy ngày nào cũng dồn hết năng lượng cho họ, không có tiếc cái gì. Thân khẩu ý tất cả đều hướng về làm sao để nuôi con. Ở đó là tương lai của mình, đó là cái luật của thiên nhiên. Mình phải thấy con mình là mình, vì vậy cho nên các ông các bà phải học được cái bài học đó của các cây Century. Mà các loài động vật và thực vật nào cũng làm như vậy, chứ đừng nói là con người. Mình sẽ không chết, tại vì con mình có lòng, và mình làm sao để con mình vớt con mình, tức là mình không có tương lai này. Nếu mà ông đánh mất con, ông bà đánh mất con, tức là ông bà con gì họ hết tương lai. Cho nên phải rất cẩn thận, phải học hỏi để có tuệ giác và có tình thương. Và tuệ giác tình thương đó là để đầu tư vào cái tương lai cho con mình. Nếu ông bà không có tương lai, ông bà mất con thì đất nước cũng mất tương lai. Rất là quan trọng. Ông bà tưởng tượng là ông bà có một cái ta riêng biệt, cái ta của mình phải nhìn nơi các đứa con và những đứa cháu của mình.
Có một lần cách đây là chừng 15 năm thì tôi có thuyết pháp ở tại tòa thị sảnh của thành phố Montreal. Hôm đó tôi về trong người Việt mà. Tôi cũng nói chuyện về thiết lập được sự truyền thông giữa cha mẹ và con cái. Tôi diễn thuyết vào buổi tối, sáng đó tôi có nghe một câu chuyện rất là thương tâm, là có một cậu bé 14 tuổi, 15 tuổi gì đó, nó vừa nhảy xuống ông tự tử. Từ cha của nó, từ khắc nghiệt cho nó, cha nó bắt buộc nó phải làm giống như con trai của hàng xóm. Cha muốn con phải làm như vậy, con làm không làm được như vậy, con không phải là con của cha. Mình nói rất nhiều lần như vậy. Thì buổi sáng đó nó đi học, nó đi ngang qua cái cầu và nó nhảy xuống sông, nó tự tử. Sông rất là lớn. Chuyện này xảy ra ở Montreal. Nó để lại cái thơ tuyệt mại, nói: thưa ba, con rất tiếc là con không thể nào làm được như ba muốn, cho nên con phải chết thôi. Tôi ngồi nghe cái chuyện đó mà tôi thấy nó đau nhói cái tim. Cái tim mình thắt co lại. Và là tối đó khi mà tôi xuất pháp, tôi kể cái chuyện lại cho thiên chúng nghe. Tối đó có khoảng 600 người nghe. Tối đó tôi có dạy thiền ôm. Tôi nói các ông phải thiết lập lại truyền thông với con trai của các ông, con gái của các bà như vậy. Tại vì cha con không nói chuyện được với nhau, tức là cùng một nhà. Và tôi dạy đúng cách, sử dụng ái ngữ, lắng nghe và ôm con. Thì tôi có nói rằng nếu mà khi nhìn vào trong đại chúng, tôi nói: này các ông, nếu các ông có khó khăn với con trai của các ông thì tối nay về ôm nó đi, đến tới ngày mai có thể là trễ rồi đó. Tại vì trong lòng mình vẫn chịu nặng với cái câu chuyện vừa nghe hồi sáng. Nếu tối nay, nếu ông có khó khăn với con trai thì tối nay về ông phải ôm nó đi, ngày mai sẽ trễ. Nói bằng một cái giọng rất là tha thiết, giống như một tiếng chuông cảnh tỉnh. Thì sau đó thì tôi đi hướng dẫn những khóa tu khác trên núi ở bên Mỹ cả tháng rồi mới về Pháp. Về Pháp thì tôi có nghe báo cáo là tối hôm đó có cái ông nghe thuyết pháp, nghe pháp thoại về là vừa lái xe vừa khóc. Tại vì đã hơn một năm nay ông có nói chuyện với đứa con ông, hai cha con nói chuyện với nhau. Lái xe về, lái xe 2 giờ đồng hồ mới về tới nhà, vừa lái xe vừa khóc. Tôi nói rằng là ông mà đánh mất con thì đâu còn tương lai nữa, không còn tương lai gì cho ông hết, không còn tương lai gì cho đất nước dân tộc nữa. Ông nói ông yêu nước, tôi hơi nghi ông. Cho nên ông vừa lái xe về vừa khóc. Ông quyết về nhà
tìm cách để thực tập để mà khôi phục lại đứa con coi như là gần mất. Nó có trong nhà nhưng kỳ thực đã mất. Trong đầu xe, mở cái xe đi vô thì thấy ở trong nhà tối hôn, biết là con trai ở trong tối hôn, nhìn vào trong cái phòng khách mình thấy mờ mờ cái hình ảnh của nó hôi thối một mình ở trong đó, nó cũng có đèn nhưng mà nhờ có cái đèn ở ngoài đường chiếu vô thành ông thấy thấp thoáng bóng mà ông cầm cái sách của ông, cái briefcase của ông đi vô mở cửa nhà, mở cửa phòng khách đặt xuống và ông tới thẳng để con ôm nó vào trong hai tay ông, không có nói gì hết, tại vì ông đã tỉnh ngộ, ông đã giác ngộ, ông giật mình trong khi ông này phất hoài, ông biết là ông mất đứa con dễ như chơi, còn ông cũng có thể nhảy xuống hầm tự tử được chứ không phải chơi. Cho nên đó là một cái chung rất lớn và ông đã giác ngộ. Cho nên ông quyết về làm càng sớm càng tốt. Ban đầu đứa con nó cứng ngắc, nó rất là ngạc nhiên, nó cứng ngắc, nhưng mà ông tiếp tục ôm, ông có nói gì ông tiếp tục ôm rất là tha thiết. Đó là thầy dạy, nhưng mà trong cái im lặng đó nó có một cái thông điệp, nó cần phải nói, nó cần nói, vì theo cách ôm nên hít cả trái tim, ôm với tất cả sự hối hận, với tất cả tình thương. Cái thông điệp đó nó có thể dịch ra như thế này: ba biết là con khổ, ba cũng không có sung sướng gì, nhưng mà ba biết con khổ lắm, hai cha con mình đã làm khổ nhau. Ba từng vụng về, ba đã từng lãnh đạn con, ba đã từng vụng về có những cử chỉ nặng nề với con, ba rất là hối hận, ba muốn con bỏ qua cho ba để cha con mình có thể làm lại một đời với một cặp cha con. Đó là tự dịch ra như vậy đó. Cái trong tâm mình là kỳ thực là mình muốn nói như vậy, và mình muốn nói như vậy cho nên mình mới ôm được nó như vậy. Đó là một cái sự giác ngộ, đó là một sự tỉnh thức. Nếu quý vị nói giác ngộ cái gì nữa, tỉnh thức cái gì nữa, đó là tình thương, mà cái đó nó có hạt giống trong lòng người cha rồi. Nhờ nghe pháp thoại cho nên những hạt giống đó được tưới và nó trở thành năng lượng. Bởi vậy cho nên về tới nhà có thể làm được việc đó, trước đó sức mấy mà làm được, ghét quá muốn từ luôn mà ôm như vậy không biết là mấy phút thì đứa con mềm ra và nó bắt đầu ôm trở lại cha. Cũng biết là cái thời gian nó là tương đối lắm, mình cũng có thể nói là 7 phút thì thành công mà 5 phút là chưa thành công, có thể nói được. Cái sự thật là hai cha con buông nhau ra rồi thì là người nào về phòng đó, chẳng có nói thêm gì hết. Vậy mà buổi sáng hôm sau mẹ của người con trai rất là ngạc nhiên, trong bàn ăn thấy hai cha con nói chuyện với nhau. Cái chuyện này không xảy ra trong vòng 1,5 năm, 2 năm vừa rồi. Hai cha con nói chuyện với nhau giống như chưa từng bao giờ giận nhau hết, mà đó chỉ là vì mấy phút ôm nhau mà thôi. Vì vậy cho nên là lần mai mới có thiền ôm. Có người cũng hiểu, nói lên nói xuống nói ra nói xấu cái chuyện thiền ôm, nhưng mà thiền ôm đã cứu không biết bao nhiêu là cặp cha con.
cái sự kiện hết sức mầu nhiệm, không có cần làm mới, không cần môi giới, không có cần cái gì hết, chỉ có mấy phút thường hợp thôi mà hai bên thấy được những cái đau khổ của nhau, thấy được cái tâm trí tốt đẹp của nhau và làm hòa với nhau, và làm cho người mẹ, người vợ rất là hạnh phúc. Và đó là một cái câu chuyện mình được báo cáo, mà biết đâu là trong cái thính chúng 500-600 đến đêm đó có nhiều ông như vậy đã về thực tập như vậy, nhưng mà tại vì họ mắc cỡ không báo cáo, thành một bài pháp thoại có thể có tác dụng rất là tốt ngay trong cái thời gian pháp thoại. Nó có sự chuyển đổi, nó có sự giác ngộ. Trong thời Đức Thế Tôn một vậy, thỉnh thoảng trong khi ngài pháp thoại có những người bừng tỉnh và giác ngộ. Đi sang Cali tôi cũng có hướng dẫn một khóa tu, cũng có một khóa tu cho người Mỹ, rồi có khóa tu cho người Việt. Và trong khóa tu cho người Việt tôi cũng nói đến, tôi kể cái chuyện đã xảy ra tại Montreal. Người con trai nhảy xuống sông tự tử. Rồi hồi đó tôi chưa biết cái chuyện cái ông kia về ôm cái con, nên là tôi chưa biết về pháp mới biết. Tôi cũng kể chuyện đó. Thì té ra cũng có những người đàn ông như vậy. Người ông về giác ngộ, tìm về để thực tập. Có một người đàn ông đó đã có một đứa con trai, và đứa con trai đã bỏ đi rồi, chứ không phải là còn ở nhà như là cái lần này. Hồi nhỏ không sao hết, hồi nhỏ đứa con trai rất là ngoan. Hai cha con không có vấn đề, tại vì con nghe lời cha vô điều kiện 100%, nói cái gì cũng làm cho hết. Nhưng mà khi nó lớn lên, bắt đầu nó có suy nghĩ, và nhất là khi mà nó được qua Mỹ sống và nó được ảnh hưởng cái suy tư độc lập của thiếu niên thanh niên Mỹ, thì nó bắt đầu nó phản ứng lại. Nó thấy cha mình quá độc tài, không cho mình có không gian, không cho mình có cái suy tư độc lập. Tại vì ông là một người có bối cảnh văn hóa không giáo rất là nặng. Cha là phán quyết thôi, con là làm theo 100% thôi, con không có thể có ý kiến được. Con là một vật sở hữu của cha, cha muốn cái gì thì con phải làm theo cái đó. Mình đã cho nó qua Mỹ, mình đã di cư qua Mỹ, rồi mình đã cho nó đi học trường Mỹ rồi, thì tối nhiên nó đã học cách suy tư và hành xử của người thanh niên Mỹ. Bởi vậy cho nên nó không có thể nào chấp nhận được, và nó bắt đầu nó nói ý kiến của nó ra. Đúng trời, ông không có chấp nhận được điều đó, ông không có thể chuyển đổi được, ông có thể thích nghi được vào cái văn hóa mới. Bởi vậy cho nên ông thất bại. Ông nói, nếu mình không làm một điều đó, bạn không phải là con tao nữa. Nếu mình tiếp tục như vậy, không phải là con tao. Rốt cuộc người con trai đã bỏ đi. Bỏ đi là mấy tháng rồi đó. Thì nghe cái bài pháp thoại, ông cũng muốn về ôm con, nhưng con đâu còn nữa mà ôm. Ông cũng lái xe về và ông cũng khóc. Nhưng mà về tới nhà thì đâu còn mà ôm. Nhưng mà ông đã quyết định rất là hay, ông suy nghĩ 2 tuần lễ để ông đi tìm con. Cha đi tìm con. Quý vị được nghe bài thầy đi tìm con chưa? Đây là cha đi tìm con. Ông đã có phước, mới 5-6 ngày mà ông đã tìm ra đứa con. Ông rất là sợ nó đi theo băng đảng, nó rơi vào cái vòng xì ke ma túy. Và khi mà tìm được con, ông mừng quá. Ông áp dụng ngay những điều học của bài tài. Ba xin lỗi con, ba đã làm khổ con, ba đã quá cứng, ba không hiểu được những khó khăn của con. Ba không thấy được rõ ràng là con hành xử như một thanh niên Tây phương. Ba quá
cứng ở trong cái thành xương. Con bỏ qua cho ba đi, con về nhà đi, rồi hai cha con mình sẽ đàm luận với chuyện này. Ba xin hứa rằng từ nay ba sẽ không làm như vậy nữa. Ông ta nói được những câu như vậy. Trước đó sức mấy ông nói như vậy. Đó là nhờ cái pháp dụ của Đức Thế Tôn, đó là nhờ bài thuyết pháp. Và đứa con chưa bao giờ thấy ba mình nói được cái giọng đó, và nó chấp nhận trở về, và trong lòng nó còn thất bại. Nói rằng cha không thương con là không có đúng, nói rằng con không thương cha cũng không có đúng. Cái tình thương nó vẫn còn ở trong lòng, chỉ cần có cái sự tứ tâm là hạt giống tình thương đó nó biểu hiện. Thành đừng có nói rằng cha mình không có thương mình, cái đó không có đúng. Chỉ có cái tình thương đó nó bị những cái khác nó đè lên, nó cộm, thành nó không phát hiện nó được thôi. Mình tìm cách mình khơi nó vậy, mình tới. Đừng có nói con mình không có thương mình, cái đó không có đúng. Con mình nó thương mình, dầu nó có nói những câu hỗn hào, nó có những cái cử chỉ bất kính này kia nọ, nhưng kỳ thực trong lòng nó vẫn có tình thương. Cho nên phải nhìn qua những cái đó mà thấy cái tình thương cha của nó vẫn còn ở trong lòng. Mình chưa đồng tới được cái hạt giống đó, mình thất bại thôi. Mình có thể có những cái cách suy tư, có những cách nói năng, có những cái cử chỉ hành động để có thể tới được cái hạt giống đó, thì hạt giống đó nở lên, nó thành hoa thành trái, và mình thấy được cái tình thương của con mình đối với mình. Cái ông này, ông chỉ nói có mấy câu thì tự nhiên đứa con nó chấp nhận trở về với cha liền. Tôi nghĩ là họ có phước, gia đình nó có phước. Có thể là gia đình khác đứa con đã chết rồi, hoặc là đi theo băng đảng rồi, mất rồi, và người con trai đó đã ra bác sĩ, bây giờ đã ra bác sĩ, đã có phòng mạch tiền rồi. Đó là nhờ giọt nước từ bi của ông bà Pháp Hoài. Các ông lúc nào phải cẩn thận rồi, các cháu cũng vậy. Mình phải thấy được những khó khăn của ba má, mình phải giúp cho ba má, và mình phải học bài học của cái Century Plan. Cái phần sự chính của cha mẹ là đầu tư vào cho con, và đầu tư không phải là cách đầu tài, đầu tư bằng cái vốn liếng hiểu và thương. Và vốn liếng đó nó có thể quá nghèo nàn, vốn liếng đó chỉ có thể lớn lên đầy đủ và phong phú khi mình biết tu và biết học. Xin chúc các ông bà có nhiều may mắn. Tôi tin rằng quý vị có phước cho nên mới tới được lần mai, và quý vị sẽ thành công trong cái sự phục hồi lại đứa con của mình, và đầu tư cuộc đời của mình 100% vào những đứa con đó, để cho đất nước có tương lai, để nhân loại có tương lai.